Đã có rất nhiều ý kiến tranh cãi về vấn đề triệt khản cho chó mèo. Có người cho rằng đó là hành động trái với tự nhiên, không có tình người khi tự đoạt đi quyền làm mẹ, làm cha của chó mèo. Cũng có người cho rằng đó là hành động đúng vì phần nào giúp giảm thiểu dân số cơ nhỡ khi những chú chó mèo con sinh ra phải lang thang đầu đường xó chợ, đối diện biết bao nhiêu nguy hiểm và bệnh tật khi không có ai cưu mang và chăm sóc. Vậy đâu mới là hành động đúng? Các bạn hãy cùng Daily Pet khám phá và tìm ra câu trả lời ngay nhé! Có rất nhiều nguyên nhân khiến việc triệt sản chó mèo trở thành giải pháp cho nhiều gia chủ. Thứ nhất là giảm thiểu số lượng chó mèo vô gia cư. Bạn có thể dễ dàng nhìn thấy một em cún đi lạc hoặc một vài em mèo bị bỏ rơi khi đi qua bãi đất trống, khu chợ. Tại Hoa Kỳ, ước tính có khoảng 6 đến 8 triệu động vật vô gia cư bị bỏ rơi và chỉ 1/2 trong số này tìm được chủ mới cho mình. Nghe thật rung mình phải không nào? Chó mèo vô gia cư không chỉ là do mèo hoang sinh sôi nảy nở, mà có khi chúng đã từng là chó mèo nhà nhưng không có được sự chấp nhận bởi gia đình chủ, thậm chí vứt chúng đi. Tính trung bình ở Hoa Kỳ, mỗi năm có hơn 2,7 triệu chó mèo khỏe mạnh bị bỏ rơi và chết đi trong trạng thái hoàn toàn cô độc. Vì vậy, triệt sản chó mèo là giải pháp duy nhất để giảm tải tình trạng bùng nổ dân số ở chó và mèo. Vì sức khỏe của chính thú cưng nhà bạn, một bài báo trên tờ USA Today đã công bố một nghiên cứu cho rằng các vật nuôi được triệt sản thường có tuổi thọ lâu dài hơn số còn lại. Theo trong báo cáo, chó đực được triệt sản sẽ sống lâu hơn chó đực bình thường đến 18%, và chó cái đã được triệt sản sẽ sống lâu hơn chó cái chưa triệt sản đến 23%. Báo cáo còn nói thêm rằng tuổi thọ vật nuôi thấp nhất vì 44% chúng không được triệt sản. Bên cạnh việc tăng tuổi thọ, chó mèo được triệt sản còn có nhiều khả năng tránh được các nguy cơ của các loại bệnh như ung thư, đặc biệt là căn bệnh viêm tử cung. Còn ở mèo đực, chúng sẽ tránh được các căn bệnh như ung thư tinh hoàn, ung thư tuyến liệt, vân vân và mây mây. Và lợi ích tiếp theo của triệt sản đó chính là kiềm chế các hành vi xấu. Ở chó đực, số lượng chó không bị triệt sản thường có hành vi tiểu bậy khắp mọi nơi nhằm mục đích đánh dấu. Điều này đã gây ra khá nhiều phiền toái cho những người chủ của chúng. Triệt sản có thể giảm đi tình trạng này hoặc kết thúc nó hoàn toàn. Ở mèo cũng vậy, bạn cần phải triệt sản chúng khi bắt đầu được 4 tháng tuổi. Điều này sẽ giảm tải đến 90% số lần tiểu đánh dấu của các anh chàng mèo. Ngoài ra, chúng sẽ bớt kêu gào, đòi ra khỏi nhà vào ban đêm và ít đánh nhau hơn. Giảm nguy cơ mất thú cưng khi chúng bỏ đi tìm bạn tình. Khi chó mèo cái vào chu kỳ động dục, cả nội tiết tố và bản năng của chúng đều thôi thúc chúng đi tìm bạn đời. Bởi vậy, chúng sẽ cố gắng trốn thoát mỗi khi bạn mở cửa phòng hay cửa sổ để đi theo tiếng gọi của tình yêu và bản năng. Nhớ rằng chó mèo đực cũng có thể điều khiển bởi hormone và bản năng giao phối, và chúng có thể cố gắng hết sức để trốn thoát vì cùng một lý do. Cả chó mèo đực và chó mèo cái của bạn đều có nguy cơ bị thương khi băng qua đường bộ và đường cao tốc để tìm bạn tình. Bằng cách triệt sản thú cưng của bạn, chúng sẽ giảm tiết hormone cũng như ngoan ngoãn loanh quanh trong nhà và bên cạnh bạn cả ngày. Tiết kiệm chi phí. Bạn đã bao giờ ngồi tính toán lại số chi phí mình cần để nuôi dưỡng một em chó hay em mèo chưa? Sẽ như thế nào nếu số lượng dân số của chó hay mèo nhà bạn tăng lên khoảng 5 đến 10 em? Thay vì tốn một khoản tiền lớn, bạn hoàn toàn có thể tiết kiệm dài hạn số tiền đấy với giải pháp triệt sản chó mèo. Chưa kể ở các nước phát triển, mỗi chó và mèo nuôi ở nhà đều có giấy phép nuôi dưỡng riêng và yêu cầu trích ngừa. Mà chi phí ở các nước như thế nào thì các bạn biết rồi đấy. Tiết kiệm thời gian. Nếu bạn là một người thường xuyên bận rộn với công việc thì bạn không nên cho thú cưng của mình sinh sản quá nhiều. Khi chó mèo sinh đẻ, rất cần chủ nuôi của mình ở bên cạnh và chăm sóc. Việc chăm sóc cả con lẫn mẹ cũng cần rất nhiều thời gian. Nếu ít được quan tâm, chó mèo sẽ rất dễ buồn và tủi thân. Hơn hết, nếu chó và mèo mẹ đẻ khó hoặc hay chăm sóc con vụn mà không có sự tiếp sức của bạn thì rất dễ bị nguy hiểm. Nên nếu công việc của bạn cho phép dư dả thời gian thì bạn chỉ nên nuôi 1 đến 2 bé để đảm bảo các bé được quan tâm và chăm sóc tốt nhất. Và phần tiếp theo mình muốn chia sẻ cho các bạn đó chính là khâu chuẩn bị để tiến hành phẫu thuật. 1. Trước khi phẫu thuật. Khoảng 1 tuần trước khi phẫu thuật, bạn nên chắc chắn rằng là chó, mèo nhà bạn đã được tiêm phòng đầy đủ các loại vaccine. Bạn nên hỏi trước với bác sĩ thú y là chó, mèo nhà bạn cần tiêm phòng những vaccine gì. Thông thường ở mèo thường tiêm vaccine phòng 3 bệnh: giảm bạch cầu, viêm mũi khí quản truyền nhiễm và bệnh đường hô hấp herpes virus cúm mèo. Những vaccine này nên được tiêm cách thời điểm phẫu thuật ít nhất 5 ngày để đảm bảo hệ miễn dịch đã hoạt động đủ bảo vệ cho cơ thể mèo. 2.
trước ngày phẫu thuật. Bạn sẽ cần tư vấn của bác sĩ rằng có nên cho chó, mèo dùng thuốc hay không. Bạn nên cho chúng nhịn ăn. Bạn có thể làm các công việc vệ sinh cho chó mèo như tắm, lau tai, cắt móng. Và điều quan trọng nữa là bạn không nên cho chó mèo đi triệt sản vào lúc đang thời kỳ động dục. 3. Khi trở về nhà, chó mèo có thể mang về nhà ngay sau khi phẫu thuật. Bạn cần phải làm tất cả những chỉ định của bác sĩ phẫu thuật và có thể gọi cho bác sĩ khi bạn có bất cứ câu hỏi nào. Bạn cần phải theo dõi quá trình lành vết thương của chó và mèo, tránh hiện tượng trúng liếm và vết mổ. Nếu có thể, bạn đeo vòng chống liếm cho chó và mèo nhà bạn. Nếu chó hoặc mèo có bất cứ dấu hiệu gì khác thường, bạn cần phải báo cho bác sĩ thú y ngay. Tuyệt đối không dùng tùy tiện bất cứ loại thuốc nào. Phần cuối cùng trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về chó, mèo có những ảnh hưởng gì sau khi triệt sản. 1. Sau khi triệt sản, chó mèo có buồn bã, có cảm thấy bị tổn thương hay ảnh hưởng gì xấu hay không? Không hề. Cơ bản các bé không có nhận thức về giới tính như ở người. Sau khi triệt sản, chó mèo chỉ mất đi khả năng sinh sản và không còn quan tâm tới vấn đề tình bạn mỗi khi đến mùa lên giống. 2. Chó mèo có thay đổi tính cách sau khi triệt sản hay không? Có thể thay đổi theo hướng tích cực. Sau khi triệt sản, chó mèo đực sẽ giảm hẳn thói quen tiểu bậy khắp mọi nơi để đánh dấu lãnh thổ như trước đây. Chó mèo đực còn bớt đi tính hung hăng, gây sự đánh nhau với chó mèo đực khác. Nguyên nhân là do hết quan tâm đến cái rồi, nên còn đâu nữa mà đi đánh nhau. 3. Chó mèo có làm biếng sau khi triệt sản hay không? Cái này sẽ tùy thuộc vào chế độ chăm sóc của bạn sau đó. Bé mèo đực của mình sau khi triệt sản vẫn tung tăng chơi đùa như trước, vẫn hay đi gây sự đánh nhau, chắc là do bảo vệ lãnh thổ, chứ giành gái thì chắc là không rồi. 4. Chó mèo có khỏe mạnh hơn sau khi triệt sản hay không? Chắc chắn là có. Chó mèo sẽ không có áp lực phải đi tìm bạn tình hay bị stress khi tới mùa ra phối. Sau khi triệt sản, chó mèo cái sẽ tránh được nguy cơ nhiễm bệnh viêm tử cung, còn chó mèo đực sẽ tránh được các vụ ẩu đả, cắn nhau nên ít bị các bệnh bị truyền nhiễm từ các chó đực khác qua vết thương hoặc vết cắn. Do ít đi rong, các bé sẽ tránh được các vụ tai nạn xe ô tô ngoài ý muốn từ việc đi lang thang ngoài đường. Tóm lại, chó mèo sau khi triệt sản chỉ có thể thay đổi theo hướng tích cực về góc độ sức khỏe và an toàn cho mấy bé. Nếu bạn từng muốn triệt sản cho chó mèo nhưng còn nghi ngờ về việc triệt sản có ảnh hưởng tiêu cực gì cho chó mèo hay không, thì bạn cứ yên tâm là không hề có sự ảnh hưởng gì mà lại còn tốt hơn. Vậy là video đã kết thúc tại đây. Nếu bạn có bất kỳ thắc mắc nào thì bạn cứ comment xuống ở bên dưới nhé. Còn nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy cho mình một like, một subscribe để giúp mình có thêm động lực để ra những video hay khác hơn nữa nhé. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.